Xin chào tất cả các bạn, mình là An Sơn, tới từ trung tâm Anh ngữ Pasal. Xem phim Mỹ, bạn hãy thấy người ta nhắc đến FBI, CIA. Vậy những từ này viết tắt của gì ạ? Cùng mình tìm hiểu nhé. 1. Tên các tổ chức: UN, United Nations; UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization; UNICEF, United Nations Children's Fund; WHO, World Health Organization; WTO, World Trade Organization; FIFA, International Federation of Association Football; FBI, Federal Bureau of Investigation; CIA, Central Intelligence Agency. Các từ viết tắt thông dụng hàng ngày sử dụng: AKA, also known as; BTW, by the way; BC, because; CU, CU; DIY, do it yourself; FAQ, frequently asked questions; FYI, for your information; IDK, I don't know; LOL, laughing out loud; DGMW, don't get me wrong; NA, not alone; CUZ, because means because; IG, Instagram; FB, Facebook; BFF, best friend forever; OMG, oh my god; TBC, to be continued, to be confirmed; TGIF, thanks God it's Friday; THX, TNX means thanks; TQ, thank you; TYVN, thank you very much; TYT, take your time; TTYL, talk to you later; BRB, be right back; RIP, rest in peace; BA, Bachelor of Arts; BS, Bachelor of Science; MSc, Master of Science; MA, Master of Arts; PhD, Doctor of Philosophy; JD, Job Description; MD, Managing Director; VP, Vice President; CEO, Chief Executive Officer. Và giờ cùng mình tìm hiểu đến một số lĩnh vực vô cùng thân thuộc với các bạn, đó chính là âm nhạc và game. Đầu tiên, âm nhạc: EDM, Electronic Dance Music; R&B, Rhythm and Blues; Video games now: AFK, away from keyboard; LOL, League of Legends; Dota, Defense of the Ancients. Và đến với mảng email nào các bạn: CC, Carbon Copy; BCC, Blind Carbon Copy; EOF, Enter File; FWD, Forward; NN2R, no need to reply; Ring, Regarding; Rest, Respond; ROM, Read Only Memory, or Mailing List. Vậy là bài học hôm nay của chúng ta đến đây là hết rồi. Hy vọng các bạn đã thấy video này thú vị. Comment ở phía dưới để cho chúng tôi biết những chủ đề tiếng Anh giao tiếp mà bạn muốn chúng tôi làm trong tương lai. Đừng quên đón xem những video tiếp theo trên Facebook của Pasal và YouTube channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong